Oh my god. Lên. Lui. Rồi phanh sao? Đó. Thấy chưa? Lùi phanh đi đây. Đò co mỏi. Đi Samsung. Đầu kia rồi bật cái. Đi Vivo. Đi X-Max. Anh đi Oppo. Anh đi Oppo là O tiết à. Ui. Đi Oppo tiết. Mình thương. Mình xách. Mùi xanh. Wow. Ủa, nó thằng chơi. Sắp khối khối. Tôi ra khối lắm này. Tôi mà. Fine. Vivo. Mày. Ui, iPad. Anh thông mà. iPhone mà.
Wow. Mà cái dòng bó sao lại nóng. Wow. Oh my god. Mình xanh. Còn lôi sánh. Mình xanh á. Oh my